Cống xả tại khu vực biển Mỹ Khê, nước thải màu đen có mùi hôi thối liên tục chảy thẳng ra biển. Ngoài ra, tất cả các cống thải khác dọc biển cũng xảy ra tình trạng tương tự. Dòng nước thải này gặp nước biển gây bọt cả bờ biển dài vài km. Nhìn cảnh tượng này, tất cả các du khách đều lo ngại và không dám tắm biển. Công ty thoát nước và xử lý nước thải Đà Nẵng cho hay, do hệ thống xử lý nước thải đang bị quá tải nên không có cách nào để ngăn chặn tình trạng này mỗi khi có mưa lớn. Giải pháp trước mắt là cử công nhân đến làm vệ sinh bãi biển và giảm mùi hôi thối. Sau khi hết mưa thì các cơ quan chức năng sẽ tiến hành san gạt, chặn miệng cống để đảm bảo mỹ quan. Hiện tại, dọc bờ biển Đà Nẵng đang có 9 cống xả thải ra biển. Mỗi khi trời mưa, 9 cống này đều xảy ra tình trạng nước thải chưa qua xử lý, đổ thẳng ra biển. Thực trạng này đã được kiến nghị và lãnh đạo chính quyền Đà Nẵng nhiều lần thị sát, nhưng đâu vẫn vào đấy.